Tôi đã có mặt tại sân bay Nội Bài để bắt đầu một hành trình đầy thú vị. Tôi đã có một năm đầy bận rộn và dịp nghỉ Tết sẽ là một khoảng thời gian thật tuyệt vời. Và bây giờ chúng ta hãy lên đường đón xuân thôi.